Let's see Afghanistan. Chào mừng cả nhà, mình đã tới với đất nước của chính quyền Taliban. Hôm nay chúng ta hãy cùng nhau tới đất nước bất an và bất ổn bậc nhất cho du khách. Cuộc sống của người dân ở đây thế nào khi mà Taliban chính thức lên nắm chính quyền? Ngay từ khi Taliban tiếp quản quyền lực từ chính phủ cũ hồi giữa tháng 8, nhà nước Hồi giáo IS tự xưng chi nhánh tại Afghanistan đã thực hiện vụ đánh bom tại sân bay Kabul, làm hơn 100 người và 13 binh sĩ Mỹ thiệt mạng. Mỹ hoàn tất rút toàn bộ binh sĩ khỏi Afghanistan. Với những cái tin tức đáng lo ngại về tình hình chính sự trong nội hàm và khu vực, mình đã rất là hồi hộp trước khi thực hiện chuyến đi tới vùng đất này. Trước đó, chính quyền Taliban của Afghanistan đã cáo buộc Pakistan không kích nơi này đêm 16 tháng 3, khiến 408 người thiệt mạng và khoảng 250 đến 265 người bị thương. Fahoka sẽ đi đường bộ từ biên giới với Uzbekistan để tới với thủ đô Kabul. Đây mình vừa mới tới biên giới, vừa qua biên giới rồi đây. Okay. Còn mình thì đi đường bộ từ Uzbekistan qua. Với việc hà khắc với phụ nữ như vậy, thì nữ du khách khi tới đây phải làm sao? Nữ không được bóp eo, không được mặc đồ bó, phải mặc đồ rộng và phải che tóc. Phụ nữ ở bên này là che kín mặt toàn thân luôn, và chỉ luôn có cảnh sát nhắc nhở trên đường, gọi là cảnh sát đạo đức sẽ đi kiểm tra. Đi trên đường, đoàn của mình đã phải ngừng lại để mà qua các trạm kiểm soát an ninh cực kỳ gắt gao. Vietnam. Và mình còn nghe nói là trước khi chính quyền mới lên đó thì nội chiến cũng như là lục đục ở trong nội bộ rất là phức tạp. Có những cái đoàn du khách mà khi mà hướng dẫn viên dắt đi thì tài xế sẽ bị chặt đầu và những du khách đó sẽ bị bắt cóc và đòi tiền chuộc. Bởi vậy mà có những tin tức ở trên báo chí là mình rất là sợ về Afghanistan trước khi mình vô. Nhưng mà bây giờ thì có thể thấy là sau vài năm cầm quyền thì mọi thứ đã ổn định hơn. Nhưng mà đi trên đường thì thấy súng này kia, mọi người cũng sẽ ớn lắm á. Đối nghịch với những nguy cơ mất an toàn hồi hộp là những cảnh quan hùng vĩ. Với những di tích tĩnh lặng và bình yên. Sao? Người dân bên này rất là hiền lành, thân thiện. Bởi vì mình thấy là những quốc gia nào mà càng cấm đoán, càng cai trị hà khắc thì người dân lại càng rất là thân thiện và dễ mến, cực kỳ dễ thương. Salam. Người bên này cũng kiểu rất là tò mò với những người mà ở Việt Nam tới mình, nghe nói Việt Nam tới ai cũng lạ chứ. Tại sao lại qua đây để du lịch, ai cũng hỏi là tại sao lại vô Afghanistan để mà đi du lịch. Thấy lạ lắm hả? Mình lạ hay người ta lạ trời? Quá trời. Mà khán giả tò mò. Mà mấy đứa này dễ thương ghê, cứ mỗi lần đưa máy lên là mọi người quay lại. Còn xin chụp hình nữa kìa. Hi, take picture. Xin chụp hình với mình nữa kìa. Người ta tặng mình bông hoa nữa nè. Trời ơi. Buổi chiều lên đây ngồi ngắm cảnh vậy đó. Hy vọng về một tương lai tốt đẹp hơn. Vietnam, I think it's a good country. Vietnam, I have studied in my history subject. Yeah. Vietnam was a historic country like Afghanistan. Want to go to the plane? The people are hanging. It's same like Afghanistan, yeah? Yeah. Kasamadeba, Afghanistan. Đường tới thủ đô Kabul. Đầu tiên thì tụi mình sẽ bắt đầu hành trình từ thành phố Termez của quốc gia láng giềng là Uzbekistan để làm thủ tục nhập cảnh đầy kịch tính vô đất nước Afghanistan. Nhưng mà đường bay rất là mắc, bởi vì mà nhóm mình đã quyết định là đi đường bộ và cái biên giới đó là giáp với rất là nhiều nước. Từ Kashmir của Uzbekistan thì mình có thể đi qua Tajikistan hoặc là Afghanistan. Thôi đây là trạm xe buýt ở Uzbekistan, ở Samarkand nè, quá trời hiu quạnh rồi. Bây giờ ban đêm đang bắt xe đi xuống Tamer là một cái nơi mà giáp biên giới với Afghanistan, để ngày mai nhóm mình sẽ vượt biên đi qua Afghanistan. Mà trời ơi, xe buýt ở đây gì đâu mà đặt 11 giờ mà bây giờ 12 giờ chưa tới nữa. Thực sự là mệt mỏi với cái đất nước gì đâu mà xe buýt cũng chạy chuyến mà xe lửa cũng chạy chậm nữa. Dịch vụ gì đâu mà gọi điện thì không ai nghe máy hết trơn. Vậy mà cũng đợi là đường dây nóng rồi 24/7 gọi không ai nghe máy hết trơn, đợi chờ queo ở đây. Mày gọi không được thì sao? Cũng phải giữ chỗ cho người ta chứ, người ta trả tiền rồi chứ tào lao vậy. Phải chưa ta chưa?
Đó, trả tiền rồi mà gọi không được. Nhưng mà đúng Chừng nào là mà mình chưa trả tiền á đây thì là nói hôm nay cái- mình đã trả cái- tiền rồi mà. Phải giữ chỗ cho người ta chứ là chắc chắn ta đi rồi. Trời ơi, trời đất. Thôi nói chuyện kỳ trời. Thôi đi thưa đi. That's unacceptable. No, we don't accept it. quay lại ca đi. Lấy À, ba quay. quay lại đi. Quay lại đi. Quay lại đi anh. Em dùng điện thoại em quay lại. Tất No, nhiên. it's unacceptable. No, we don't accept it. We wait here for 1 hour already. It's cold. We want our seat right now. We pay for it. Có số ghế đâu không? Có chứ. Giờ lên giật được luôn á. 36 nè. Lên Nhật luôn. Bà nội nó mình trả tiền rồi, mấy đứa kia trả chưa? Mặt ai bên đây cũng trần dây không ai vui vẻ gì chứ. Mai ngon. Bên Trung Á này nói về Phú Quốc ai cũng biết đó ha. Ở đây có đường bay thẳng Phú Quốc đó, bởi vì hỏi người Uzbekistan là ai cũng biết Phú Quốc hết trơn. Mà đi Việt Nam đi mỗi Phú Quốc à, không có đi đâu khác chứ. Bởi vì nhiều khi ở Phú Quốc mình nhìn mình tưởng đâu người Tây nhưng mà không phải, đó là người Trung Á không. Giờ mình sẽ lên đường đi tới biên giới để xuất cảnh khỏi Uzbekistan và nhập cảnh vô Afghanistan. You like Phú Quốc? Ok. Beautiful. Phú Quốc. Okay. Việt Nam. Ok, Việt Nam. Vietnam good. Food, ok. Food. Okay. Food. Food okay. Visa, okay, visa. Visa. Borekam. Share number dikeldik. Visa. Böl. Nữa hả? Ne, share men koymaydı. Đi bộ vô. Phải đi bộ vô. Phía sau lưng mình đó chính là Uzbekistan, nơi mà những ngày qua rất là an toàn và quen thuộc. Còn ngay trước mặt, cách nhau đúng một cái vạch sơn và hàng rào kẽm gai là một vùng đất hoàn toàn ẩn số. Tim mình lúc này thực sự đập rất nhanh, không phải vì sợ mà là vì cảm giác hồi hộp khi sắp chạm tay vào một chương hoàn toàn khác của hành trình. Những cái nhìn nghiêm nghị của hải quan hai bên, mọi thứ xung quanh như nhắc nhở rằng kể từ giây phút này, luật chơi đã thay đổi. Trời ơi, đá kìa. Salam. Thôi mình cầm. Mình không có tiền Afghanistan rồi đấy. How much? Xong okay. 5,000? Yeah, 5. 1,5. Ngay trước mắt mình đó chính là cầu Hữu Nghị, cái cầu sắt huyền thoại bắc qua sông Amu Darya. Toàn bộ thân cầu là một khối sắt đan xen chằng chịt rỉ sét theo thời gian, nhưng vẫn sừng sững kiên cố. Chạy dọc theo lòng cầu có một đường ray xe lửa, đã từng chứng kiến những đoàn xe tăng và hàng vạn binh lính Liên Xô rút lui khỏi Afghanistan vào năm 1989. Ngày nay, bao bọc quanh cầu là những lớp hàng rào kẽm gai sắc nhọn và những bốt canh vũ trang. Cái cầu này không chỉ nối liền hai quốc gia, mà nó đang khóa chặt hai số phận, hai thế giới hoàn toàn khác biệt. Where are you going? Việt Nam. We are going Kabul. to Kabul. Yeah. And Kabul to Delhi, India. Ah. Chào mừng tới với Taliban. Taliban hả? Bắt tay ông ơi. How much is it, sir? 4%. Yeah. 100. 4% 100, ok. Thôi cho ông nguyên bịch đó đi. Already دي سلطنا واخد Áo luôn kìa. Mọi người biết đó là theo quy định của chính phủ Taliban mới là khách du lịch không được đi tự túc mà phải đặt một cái công ty hướng dẫn địa phương và phải có người phải có người địa phương theo kè mình xuống 24/24 để bảo đảm an ninh và an toàn. Giờ không được đi tự túc nữa đâu. Giờ là sau khi vô Afghanistan thì mình mới biết là mình phải xin thêm một cái giấy phép. Là mỗi tỉnh mình phải xin một cái giấy phép nha. Mỗi tỉnh thì xin một giấy phép là 1.000, tiền Afghanistan là cỡ 400.000. Và nếu chúng ta đi hết 36 tỉnh của Afghanistan là khoảng 3.600 tiền Afghanistan. Mình chỉ đăng ký 3 tỉnh thôi.
Halo sir. Halo. Đây mình vừa mới tới biên giới, vừa qua biên giới rồi đây. Ok. Ở đây Rồi ai cũng thấy mình lạ lẫm hết trơn nè. Ali Bu Raza. đông bu đỏ coi. Ali Raza. Ở đây có đổ tiền, dịch vụ đồ đầy đủ luôn nè. Người ở đây quá trời thân thiện rồi. Salam. Cho tiền. Kéo xe chưa? Đây là cảnh ở biên giới đây. How are you? Đó. Rồi mới vượt biên từ bên kia qua. Đây là trạm nhập cảnh ở biên giới Uzbekistan với Afghanistan. Ngày xưa thì chính quyền Taliban cho phép du khách là có thể đi tự túc, không cần phải có thư mời, nhưng mà bây giờ thì phải có thư mời của công ty địa phương. Mời thì mình mới được lấy được cái visa. Bây giờ thì chính quyền cũng đã cởi mở hơn, người Việt có thể xin e-visa ở trên mạng. Chính phủ quy định là e-visa thì chỉ được nhập cảnh bằng đường hàng không và nhập cảnh ở thủ đô Kabul thôi. Duy nhất một cái hãng hàng không là Kham Air thôi, là hãng hàng không quốc gia của Afghanistan, nhưng mà chỉ có mấy đường bay thôi. Đường bay thứ nhất đó là tới Tashkent của Uzbekistan, đường bay thứ hai đó là ở Delhi của Ấn Độ, và thứ ba đó là tới Dubai. Nhưng mà đường bay rất là mắc, bởi vì mà nhóm mình đã quyết định là đi đường bộ, rồi đi tới cả ngày 12 tiếng đồng hồ từ vượt biên giới từ Uzbekistan qua, mà đường rất là xấu mọi người. Trên đường mình thấy rất là nhiều trạm an ninh luôn, phải dừng đâu chắc cả trăm cái trạm an ninh như vậy. Bởi vì Taliban muốn đảm bảo là cái việc an ninh cho cả thủ đô Kabul. Your passport. Yes. Salam. Walaikum salam. Đây là tiệm bánh samosa ở dọc đường, mình sẽ mua bánh để ăn sáng. Ăn bánh không? Đây là cái lò nướng nhà mình nè. Trên đường đi về thủ đô Kabul nha, từ biên giới thì mình phải đi tầm 400 cây số mới tới được. Bây giờ mình phải đi qua một cái con đèo cao 2-3 ngàn mét lận. Ôi đây suối non nước đồ cũng đã ghê nè. Nè đây là cảnh ở phía bắc Pakistan nè. Này đang vượt qua con đèo mới nãy nóng thì ghê luôn, lên trên đây mát mẻ lạnh quéo luôn. Wow đẹp quá vậy. Có bông gì mà nấm màu vàng nó trải dài luôn nè, thấy không? Giờ trời sắp mưa rồi, lạnh quá. Nè cái này cái gì nè. Đây có giống cây bông này nè, nó nở nhiều lắm nè mọi người. Cái thân bự ghê ha, mà bông nở dàn rực nguyên cái đồi luôn nè. Có một giống bông này ở khắp mọi nơi luôn. Đèo 3.500m từ phía bắc đi qua Kabul. Giờ chuẩn bị vô cái hầm cao và dài nhất của Afghanistan nữa. Vượt đèo bằng máy cày không à. Salam. Vượt đèo bằng máy cày hay không? Hay với người ta đi máy cày quấn mền mà chạy qua được đèo luôn. Vậy mà giao thông cũng cho nữa ha. Trong khi xe tải bự không. Hình như đó qua trạm kiểm soát hả gì vậy? Làm gì vậy? Lên đèo bị hư rồi nè, nóng máy quá, nổ máy luôn rồi. Salam. Lạnh quá, này đâu có đóng đâu, mình ngồi trong xe hơi còn ấm, chứ đi máy cày gì nó mở banh ta lông ra rất là lạnh. Bởi phải quấn mền đi qua đây. Không ngờ ở Afghanistan mà có không khí lạnh vậy luôn á. Từ hoang mạc sa mạc bây giờ mình lên tới độ cao 3.500m, quá lạnh, có tuyết luôn. Núi hàm này tên gì đây? Đây là giải Hindu Kush mọi người ơi. Salam. Sao ngồi ở đây đẹp quá vậy? Hai. Đây là giới thượng lưu hay sao mặc đồ đẹp quá vậy? Đặc biệt ở trên vùng núi này, đây là loại đặc sản nè. Cái cây này chỉ mọc ở trên núi thôi, không trồng được mà phải đi thu hoạch. Mà cái cây này nó có vị chua ngộ lắm nha, không biết là cây gì nữa. Đây cái cây nó như nè, giống như nó có bị muối động ở trên gì đó. Mà cái cây này chua lẹm. Ăn chua lắm mà không ăn được, mà sao ta ăn hay thiệt ha. Chua dữ lắm luôn mọi người, chua hơn khế, nó chua hơn chanh luôn. Mà người ta dùng để ăn sống. Ở đây nói là khi mà đi
mắc nước thì ăn cái món này sẽ bù nước. Cái cải này có nhiều nước đó, ngộ lắm. Salam. Đây là giống cây đạo hoàng nha, chỉ mọc ở vùng Trung Á thôi á. Nguyên chiếc xe bán sung luôn nè, đây là sung khô. Có anh lính Taliban đứng đây. Nhìn xa xa tưởng đâu nó lòng chứ ai vậy là sung xiên lại. Ngon quá à, ngọt ghê. Ngày xưa thì chính quyền Taliban cho phép du khách là có thể đi tự túc, không cần phải có thư mời, nhưng mà bây giờ thì phải có thư mời của công ty địa phương. Mời thì mình mới được lấy được cái visa. Kabul, thủ đô đầy gai góc. Em đi tăng dựng ngoài đường đổi tiền gì luôn. Giống mình ba cái tăng giống mình đi răng bữa. Tiền quá trời cũ luôn. Dạ. Good morning. Tiền quá trời cũ, tù tiền nát gì đâu. Yeah. Nè. Ah, vậy sao? Rồi. Rồi. Kabul toàn là xe cũ không à. Xe từ thời đâu Liên Xô rồi để lại á. Rồi có nhiều người làm mấy công việc đi xin tiền ở trên phố. Đường phố lúc nào cũng đông đúc, chặt cứng à. Rồi còn kẹt xe nữa chứ. Kìa có phụ nữ đó kìa, mặt mà đẹp rơi luôn kìa. Ở sông Hương nó làm gì? Thơm. Thơm quá à. Đây là dịch vụ mà 5.000. Thơm quá vậy. Mùi thơm quá à. Là giống như để trừ tà vậy đó. Quá vậy. 2-3 bạn luôn nè. Xinh nữa kìa. Trà tao xinh kìa. Trên phố có nhiều bạn kiếm tiền ở những cái phố đường đông đúc. Có tiền chứ? Có tiền lẻ không? 5.000 cũng được. Để trong cái ống lon rồi bỏ cái hương vô để mà xong. Ở đây ngoài nước lụ, nước cam còn có nước mía nữa. Rồi trời nóng nực, giờ mình được ly nước mía đã ghê. Quá how much? Không biết ly nhiêu, nó ồn quá. Nè, ngừng lại uống mọi người một cái rồi xong ăn đi. Mọi người để trong cái ly này nè rồi để uống xong rồi đi. Trời ơi, cô kêu ly nước mía mà coi nè. Bởi cái ly mà phải lấy băng keo dán lại. Bị rỉ nãy giờ hết nửa ly của tôi rồi ông nội ơi. Dán không kín nữa. Nè, uống vô thì đứt cái mỏ. Có bảo hiểm không? Nghĩ sao cái ly mà cũng dán băng keo lại xài tiếp nữa. Bởi cái ly này nè. Mà nước mía rất là ngon nha. Salam. Giới thiệu với mọi người, đây chính là anh Ali mà mình hay kêu là Ali bởi vì quá trời ly. Quá trời nhoi nên kêu là Ali. To explore market, the biggest market in Afghanistan. Đó, thủ đô Kabul nè, có một cái dòng sông chảy qua. Dưới này toàn rác không à. Đây là sông Kabul luôn. Giờ mình sẽ đi chợ này tới gì á, Bazaar. Đồ cho phụ nữ nhưng mà phải che kín mặt nha. Mấy hình này kia lộ ảnh nhạy cảm là phải che lại hết. Nhưng mà những cái hình ảnh sao mà lộ thân thể vẫn còn vậy, chỉ che mặt thôi hả? Mình đang quay phim do là cầm máy lớn quá nên bị chú ý. Bây giờ cảnh sát kêu là phải vô đồn để mà đăng ký, xin phép quay thì mới được quay. Và phải có người đi cùng giám sát xem là mình quay những cái gì nữa chứ. The guy talked to the police station on the radio. Yeah. So if they see once again that we are filming, then it's going to be a little bit difficult, okay? Just keep it and we go to explore the city again once they give us the permission. Sau khi mình phải vô gọi là sở cảnh sát ở đây để mà xin phép quay phim thì anh Ali đã giúp mình liên hệ và cảnh sát sẽ liên hệ bộ đàm với những cái thành viên Taliban cảnh sát ở khu vực này cho phép mình quay phim cũng như là đảm bảo an toàn cho du khách. Mình có thể quay phim ở khu vực này tự do.
Nó đi trên đường thì lúc nào cảnh sát mặc thường phục cũng sẽ kiểm tra giấy tờ của mình. Và phải kiểm tra xem là mình có giấy phép không. Bị kiểm tra giấy phép rồi kìa. Thôi là mình đã xin giấy phép rồi đó. Ở Tehran phải xin giấy phép riêng. Ở mấy tỉnh khác phải xin giấy phép riêng nữa. Nice to meet you. Yeah. Salam. Đâu hết rồi. Quá trời, khu chợ ở đây rất là đông luôn. Cả Afghanistan dân số đâu chỉ có tầm 30 triệu người thôi, rất là thấp. Cỡ Uzbekistan. Nhưng mà đa phần là tập trung ở thủ đô Kabul. It's not natural. They use flour. It's not fresh. Ở đây có nước cam, nước lựu nhưng mà nay là nước pha. Không phải hạt chia mà để vô hạt é nữa kìa. Có hạt é nữa. Mọi người thấy là trên đường phố không phải là phụ nữ hoàn toàn bị cấm ra đường nha. Ở đây mình thấy phụ nữ cũng nhiều. Rồi đây là chợ chim lớn nhất ở Afghanistan tại Kabul. Cho nói là ở đây có hàng ngàn loại chim mà có thể tìm thấy bất kỳ nước nào trên thế giới cũng có luôn. Đa dạng chủng loại chim. Mà theo luật của đạo hội thì không được nuôi nhốt bất kỳ con vật nào trong nhà hết trơn, mà sao lại có thể nuôi chim trời. Bên này không nuôi mèo, không nuôi chó nhưng mà chim thì được, ok nha. Ồ, diều hâu nè. Con này bảo vệ chủ kìa nè, mới rồi nó là cắn mình nè. Ở đây thì nhiều loài chim có nhưng mà chắc chắn không thể thấy những con chim ở Việt Nam mình nào là bìm biệp. Rồi chim tô hú gì đâu thấy đâu. Việt Nam chơi chim, bên này cũng chơi chim nữa nha. Nước chanh mà bỏ hột é vô. Nước chanh hột é kìa, món này lạ vậy. Nước chanh hột é. Nhìn khát nước quá thèm. Đây là rễ của một loại cây mình có thể dùng để đánh răng nha. Nghe nói loại này rất là tốt. Để làm gì? Đánh răng tốt hơn là bàn chải đánh răng. Tại vì bàn chải đánh răng khi mình đánh thì có chất vi nhựa, mình lỡ mình nuốt vô thì không tốt cho sức khỏe. Nhưng mà cái này là hoàn toàn tự nhiên. Mà đập tà dầm ra mình có thể tắm là bằng chải chà người luôn cũng được nữa. Cái này sáng răng lắm á. Giống như mình ngày xưa mà dùng sơ mía để mà mình đánh răng á, thì bên này ta dùng cây này để người ta đánh. Thơm lắm luôn á. Mùi thơm ghê trời. Thơm mùi giống củ sắn dây. Củ sắn dây. Nó có mùi thơm sẵn luôn. Không cần dùng bàn chải, không cần dùng nước luôn, đánh xong cái mình nuốt vô luôn. Trà răng, trà răng. Này rất là tốt với răng sứ, với răng giả. Không có ảnh hưởng tới men răng nữa. Ngọt nữa. Sẽ ngọt chứ ta. Càng chè càng ngọt hả? Mấy cái bợn ra ngọt ghê. Nuốt vô luôn. Nuốt vô luôn. Ôi, rất là bất ngờ với thành phố thủ đô Kabul nha. Là vùng trũng rồi xung quanh toàn là núi không. Giống như ở Tehran vậy đó. Và ở đây thì mình có thể thấy được cả núi tuyết nữa xung quanh. Bởi vì mà ở đây không khí rất là mát mẻ. Chỗ này là ở độ cao là khoảng 1.800 m so với mặt nước biển. Thì mọi người thấy người ta sống ở trên những cái trường đồi luôn nè. Dạ bên này là chỉ có những người mà ở thu nhập thấp thì họ sẽ bị đẩy lên cao. Bởi vì càng lên cao thì sẽ càng thiếu điện và thiếu nước. Người ta sống như vậy thì tiết kiệm được chi phí. Còn những người nhà giàu họ sẽ sống ở dưới đồng bằng. Lên dốc như vậy rất là cao luôn, phải đi bộ lên. Trời ơi, từ nhà này tới nhà kia. Rồi ở đây có nguyên cái bãi rác nữa nè, Hoa Rình, Thú Hình ở đây. Mà người ta đổ rác chất đống vậy luôn. Tình trạng vệ sinh ở này cũng rất là kém. Những nhà mặt tiền vậy còn đỡ, có những nhà mà trong hẻm phải đi bộ lên rất là xa. Và có khi người ta phải gánh nước lên trên nữa. Ở đây mình có một cái hướng nhìn toàn cảnh của thủ đô Kabul. Nhìn đứng đây thấy trẻ em người ta sinh hoạt đi trên những cái triền đồi kìa. Đi từ nhà này tới nhà kia. Xe chồng tầng lên nhau.
Kabul bây giờ cũng có những cái tòa nhà chung cư cao tầng nữa đó. Mà thành phố được quy hoạch nhìn cũng hay á, từ triền đồi cho tới đồng bằng, xung quanh là núi bao phủ luôn và có núi tuyết nữa. Dưa leo. Bên này sao ăn dưa leo ngộ á, ăn dưa leo vậy khác. Có bịch muối nữa nè. Mà sao lạnh giòn ngon ta. Rồi sau lưng mình mọi người thấy là một cột cờ rất là lớn, trên đó có một lá cờ chính quyền mới của chính thức lá cờ Hồi giáo Taliban. Thì trước năm 2021 thì chính quyền của tên là Cộng hòa Hồi giáo Afghanistan. Sau năm 2021 thì bắt đầu chuyển thành đất nước của Taliban với tên là Tiểu Vương quốc Hồi giáo Afghanistan. Mà người ta chỉ thay đổi cờ thôi, cũng như là không thay đổi tiền nha. Ở chợ có những người đàn ông hả, ngồi để đợi đổi tiền nè. Tiền ở bên này cũ lắm, do là chính phủ Taliban khi mà lên thì không có kinh phí để mà in tiền mới. Bởi tờ bên đây cũ lắm rồi. Cũng như là không có được viện trợ ở nước ngoài. Đa phần tờ tiền là in ở những quốc gia châu Âu, sau đó chuyển về nước. Nhưng mà hiện nay thì những viện trợ của nước ngoài cắt đứt nên chỉ xài những tờ tiền cũ thôi. Một tờ tiền như vậy phải dán kính mít, băng keo hết trơn luôn, củ xì nhào nát hết. Nhưng mà vẫn còn sử dụng lưu hành cho thị trường. Kalma ini sini kan? Đó, giờ dán hai đồng. Giờ ông dán hai đồng đó là vừa. Ráng cái hình Việt Nam hồi xưa luôn kìa. Thành cứu. Được rồi nè, thành tiền mới rồi đó. Và luật thì sẽ theo luật Syria là áp dụng luật lệ của Hồi giáo vào cai trị đất nước và nhân dân. Và mình sẽ thấy một sự tương đồng, đó là giống như cách mạng của Iran năm 1979 gì đó. Qua Afghanistan này thì mình sẽ thấy là sự tương đồng về tiếng nói cũng như là cách chính quyền thì khá là giống với Iran, nhưng mà còn về văn hóa và con người thì mình lại thấy giống với Pakistan cũng như là ở Ấn Độ. Nhưng mà Afghanistan với Pakistan hiện nay đang có chiến sự ở biên giới nên hai nước không được hòa thuận nhau lắm, trong khi Afghanistan và Ấn Độ lại là đồng minh. Buổi chiều thì đa phần người Afghan sẽ lên trên này để mà có thể ngắm toàn cảnh thành phố dưới kia. Núi non rồi đẹp lắm mọi người. Bởi nhiều lúc mình thấy thực sự nước này cũng rất là yên bình, chứ không phải là như trên báo đài người ta viết. Nga là đất nước đầu tiên mà công nhận Taliban là chính quyền mới của Afghanistan. Hiện nay thì Taliban vẫn đang tìm cách tìm kiếm sự ủng hộ quốc tế về việc công nhận quốc gia này. Đây là một trong những chính quyền non trẻ nhất trên thế giới. Bình thường ở mấy nước khác là mình thấy đàn ông với phụ nữ người ta lên đây để hẹn hò ngắm cảnh đồ, còn ở đây là toàn đàn ông với nhau không à. Phụ nữ hiếm được lệnh ra đường lắm. Mọi người thấy sau lưng mình đó chính là cái hồ bơi mà do Liên Xô cũ xây dựng theo tiêu chuẩn của Olympic luôn nha. Và nơi đây cũng là một cái quảng trường và công viên của chính quyền Ấn Độ dành tặng cho chính quyền trước là chính quyền Cộng hòa. Nhưng mà ở đây cũng có một cái câu chuyện rất là đau lòng mà người Afghan không thể nào quên. Đó là việc hành quyết ở trong cái hồ bơi này. Sau khi chính quyền mới lên thay thì nơi hồ bơi này đã trở thành một cái nơi hành quyết những người đồng tính. Tức là những ai mà vi phạm thì họ có thể quyền kiểm tra điện thoại hay gì đó thì họ phát hiện. Nếu mà người đồng tính thì họ sẽ đem lên đây xử tử trên cái cầu cao đó và đẩy xuống. Rất là nhiều người bị bịt mắt lại và đẩy xuống. Nếu mà rớt xuống còn sống thì sẽ được tha tội. Mà không biết bao nhiêu người đã bị hành quyết. Khi mà Mỹ tới đây thì có tình báo nói rằng có rất là nhiều máu dưới hồ bơi, thì có thể là ít nhất cũng vài trăm người bị hành quyết. Hướng dẫn viên còn kể về cái việc mà giống như là xử phạt giống như là thời phong kiến ngày xưa mình coi á. Ngày xưa ở trong phim thì mình thấy là hay đánh 10 trượng, 20 trượng để răn đe hay là phạt, đúng không? Còn bên này nếu mà ngoại tình hay là nam nữ quan hệ bất chính hay là thậm chí là ăn trộm ở trong ngày lễ Ramadan thì cũng thể bị phạt từ 10 đến 20 roi, có người đến 30 roi. Người đồng tính thì sẽ bị tử hình luôn. Và mấy cái việc đó mà xử phạt gọi là công khai như là quốc roi thì sẽ được tổ chức ở những nơi công cộng. Ví dụ như là quảng trường hay là thánh đường để nhiều người tập trung lại mới có thể thấy. Ở Afghanistan này chỉ có những người lập dị mới mặc đồ Tây thôi. Bởi vậy mà theo quy định thì dù là khách du lịch mình cũng phải đi mặc đồ turban của người bên này. Đây là trang phục rất là đẹp của người Afghanistan. Salam. Kìa, dễ thương quá kìa. Che đầu, trời cầm súng rồi ghê thì. Mình vô đây để mà may một bộ đồ của truyền thống của người Afghanistan. Đi. Nhiều kiểu lắm nha. Ai cũng mặc những trang phục này đi trên phố cực kỳ đẹp, giống như là quốc phục vậy đó mọi người.
Theo quy định của lính Taliban bên này là không được chụp hình với du khách hoặc bất kỳ ai, bởi vậy mà ảnh sẽ che mặt lại để mình chụp hình chung. Và ảnh còn dặn là không được đăng tải lên mạng nữa, tại vì ảnh sẽ gặp rắc rối nếu mà bị lính Taliban phát hiện. Photo. Khó lắm mới xin được quay phim với ảnh, chụp hình với ảnh. So, you know, like soldiers are not allowed to take pictures with women. Hơi rộng hả? Dựa mọi người. Đồ bên đây cũng khá giống với bên Pakistan ha. Pakistan và Afghanistan mặc đồ giống nhau. Nhưng mà đồ bên này thì mọi người thấy là họa tiết, đồ hoa văn nhiều hơn là ở bên Pakistan. Nhìn trang phục đặc biệt này là biết người ở Afghanistan với Pakistan rồi. Có quần nhưng mà rộng dưới vậy nè. Vậy sao mà mặc? Quần quá rộng rồi nè. Cái này là phải thắt dây xong rồi cột vô cái lưng quần nữa mới được. Bây giờ ông chủ sẽ đi sửa quần áo cho mình, chiều nay sẽ quay lại lấy. Bây giờ mặc đổ đồ này. Mới bị cảnh sát nhắc nhở không được mặc đồ Tây, mặc đồ phương Tây đi dạo ở trên phố quá trời khó rồi. Các giáo sĩ ở đây luôn đi kiểm tra người dân nữa. Rồi mấy ông nhỏ này nè, phải lớn nó phải mặc đồ truyền thống rồi nè, mặc gì từ lớn tới nhỏ, từ nhỏ tới lớn luôn nè. Mặc có một kiểu đó cả nước luôn á. Đồ quốc phục. Anh Ali nói với mình là Afghanistan với Việt Nam mình cũng khá là tương đồng với nhau khi mà chiến thắng những cái cường quốc, đế quốc. Afghanistan thì người ta chiến thắng Liên Xô, chiến thắng Mỹ, còn Việt Nam mình thì đánh đuổi được giặc Pháp, giặc Mỹ, nên rất là tương đồng. Mà anh còn nói thêm là Việt Nam với Afghanistan là hai đất nước mà đứng đầu trong danh sách mà vượt biên đi qua Anh nữa chứ. Trời ơi, nghe cái câu nó hú hồn trời đất luôn. Anh nói báo chí đọc đâu ra đó. Rồi và điều cuối cùng Phaoca muốn nhắn nhủ đó là trước khi tới đất nước này thì thực sự đọc trên báo đài, thông tin báo chí này kia cũng rất là hồi hộp, nhưng mà cho tới thời điểm này thì rất là mọi thứ suôn sẻ và nhẹ nhàng, không có gì căng thẳng. Chỉ có điều đó là khi mà mình lên đại sứ quán để xin visa thì đâu có biết đâu, kéo lên cuối cùng phải đi về, bởi vì người ta đòi bắt buộc mình phải có thư mời và phải đi có lên tour và có người bảo hộ đi theo suốt hành trình. Nói chung là phải có hướng dẫn viên. Và đại sứ quán còn chọn một cái công ty, đó là gì nào chúng ta hãy cùng đi coi Afghanistan. Đây là một công ty được đại sứ quán ở Afghanistan ở Tashkent của Pakistan giới thiệu, và mình cũng đã liên hệ và hôm nay người ta còn mời mình lên văn phòng để đi tham quan nữa chứ. Nói chung anh cũng muốn giới thiệu thêm về văn hóa và con người của Afghanistan, không phải như trên báo chí mà mọi người hay nghe. Thì nếu có cơ hội thì mọi người tới đây một lần để thấy là chính quyền ở đây và người dân họ hiền lành và thân thiện như thế nào, chứ không phải như trên truyền thông báo chí mình nghe đâu nha. On behalf of Afghan people, we warmly invite you to visit Afghanistan and experience our hospitality, breathtaking landscape and rich history. You're always welcome in Afghanistan and travel to Afghanistan. Thì chúng ta vừa gặp anh chủ, còn đây là anh hướng dẫn viên. Anh phải chạy lên tới biên giới của Afghanistan với Uzbekistan để mà đón nhóm mình đi về tới Kabul, và hôm nay quyết định đi thêm tour đi tới Banjam để thấy những thánh tích Phật giáo ở đó. Trong tập tiếp theo, hãy cùng theo chân Phaoca khám phá các miền di tích và cảnh quan nghẹt thở của tỉnh Banjam, nào là công viên quốc gia với những rậm tuyết sơn hùng vĩ và thung lũng biển hồ cực kỳ tuyệt phẩm Trần gian. Đặc biệt là hãy cùng tìm về một trong những nơi từng là trung tâm Phật giáo vĩ đại nhất trên con đường tơ lụa. Chúng ta hãy cùng leo lên những hang động cổ, nơi mà các tăng sĩ năm xưa từng tu tập, một thánh tích Phật giáo huyền thoại giữa lòng Afghanistan, Hồi giáo. Đừng bỏ lỡ tập tiếp theo với Phaoca nha. Cảm ơn cô chú anh chị và các bạn. Hẹn gặp lại.